Rồi con này đề không được nha anh em. Thử đề nào, đề không có lên luôn. Muốn nổ nhưng không nổ được. Đấy. Rồi thử cắm máy xem nó có lỗi gì không nha. Lâu lắm rồi mình mới xài con PCI của thằng Honda này, chắc lục giờ không biết xài thằng này như nào nữa. Lâu nay toàn xài đa năng không à. Chưa. Con Accent cục máy mới nhập về nguyên cái 17 triệu nha. Nhập về nguyên chiếc á, nguyên cả cái cục máy luôn á. Rồi để cắm vào PCI, cắm vào máy tính rồi. Rồi, bật ra nè. Rồi, vào hay là gì ta? Để add, đúng rồi. Lâu lắm không xài, quên hết rồi anh em ạ. Hyundai đúng không? Rồi. Search auto win nó ra. Lâu lắm rồi mình không có xài thằng này. Rồi xong luôn, có luôn. Rồi nhập tay vậy. Thì 10 16 1.2 MPI. Hộp động cơ coi nha. Lâu lắm mà mình không xài này, khi nào lên nha anh em. Đấy. Lâu rồi mình không có xài máy tính lắm, bởi vì là lâu rồi mình toàn là xài bằng máy đa năng thôi cho tiện. Rồi anh em, để mình xem data nào. Mình lấy máy đây 1 2 3 4 mà còn tua máy ra. Cơ bung vẫn on. Không lỗi. Đúng ra vẫn nâu DTC. Rồi mình bắt đầu tiến hành xử lý con này theo cái cách phương thức thử xăng thử lửa. Đấy, thì thường ấy thằng này là con này ấy, sẽ là hộp khiển mát ra cho Mobil. Đó. Hộp khiển mát cho Mobil. Thì thằng này nó sẽ có những trường hợp sau, chính là mất lửa, mất xăng và hư hộp. Giảm speed để tua máy vẫn lên này. Tua máy vẫn lên mà anh em thấy không? Tua lấn lên là cốt máy vẫn đang hoạt động. Nếu mà nó báo cốt máy thì nó báo lỗi thôi. Phải kiểm tra xăng lửa thôi. Ok nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra thằng này.
Rồi đây nha anh em, sau khi mình thử lửa rồi thì phát hiện ra nó mất lửa máy số 1 và máy số 4, đúng không? Mất lửa máy 1 và máy số 4 thì mình kiểm tra buri, dây phin, mô bin vẫn ok, mình đem ra ngoài mình test. Thì việc còn lại cuối cùng của mình chính là thằng này, hộp. Bởi vì thằng này chính là hộp ECU nó điều khiển nha. Hộp ECU nó điều khiển này. Thì bây giờ mình sẽ test lửa rồi. Lửa có ok đem ra ngoài test không có hư gì hết, thì chỉ còn hộp. Thì bây giờ mình tiến hành thay hộp ECU nha anh em. Đây, thay hộp ECU xem nó còn lỗi hay không, và mình tiến hành lắp vào nha. Rồi, công việc tiếp tới này, mình xem nha. Để xem cái nào. Sau khi thay con hột máy ra ngoài. Đấy. Để mình bắt đầu lại on chia, bật máy chuẩn đoán lên, nổ máy nha. Nổ phát ăn ngay nha anh em. Nổ phát ăn ngay này. Rồi, mình xem data nha. Lâu rồi mình cũng xài cái thằng này, mình hơi ngu thằng này mất rồi. Lâu nay mình toàn xài đa năng thôi, xài laptop. Đây mình xem xuống phun xăng và đánh lửa. Ok anh em, đây anh em kiểm tra dữ liệu động này. Đây 1 2 3 4. Ok anh em này, thử đạp này. Ok. Đấy, lỗi đã hết rồi. Vậy là mình đã xử lý xong cái lỗi bỏ lửa, mất lửa trên dòng Hyundai nha anh em. Đó. Video đến đây là kết thúc rồi. Nếu anh em thấy hay thì vui lòng ấn vào nút chuông bên cạnh để chờ đón video kế tiếp. Xin chào anh em.